Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, sau khi Đường Tam trở thành hải thần, tu vi hồn hoàn của anh ấy đã thay đổi chóng mặt. Hiện tại, Đường Tam đã sở hữu tới 17 hồn hoàn 10 vạn năm, cùng với đó là 2 cái hồn hoàn thần cấp. Lực lượng có thể nói là vô cùng kinh khủng. Lúc trước, khi chưa thành thần, Đường Tam đã vài lần sử dụng Đại Tu Di Chùy, mặc dù chỉ bạo tạc hồn hoàn vạn năm cùng một vài cái hồn hoàn 10 vạn năm. Thế nhưng, sức mạnh của nó hẳn là chúng ta đã cảm thấy rất kinh khủng rồi đúng không các bạn? Và không chỉ có Đường Tam, mỗi lần thi triển Đại Tu Di Chùy, Đường Hạo mặc dù chỉ bạo tạc một cái hồn hoàn, thế nhưng sức mạnh của Hạo Thiên Chùy cũng là vô cùng khủng khiếp. Có thể nói, mỗi lần thi triển, Đường Hạo và Đường Tam đều khiến khán giả phải trầm trồ khen ngợi cùng thán phục. Thế nhưng, đó cũng mới chỉ là bắt đầu mà thôi. Sắp tới đây, tại thành Gia Lăng Quan, Đường Tam và Đường Hạo thậm chí còn khiến người xem sợ hãi hơn khi bạo tạc toàn bộ hồn hoàn của mình để đánh ra một kết mạnh nhất. Và lần bạo tạc này, Đường Tam thi triển nó trong trận chiến đầu tiên với hai vị thần là La Sát và Thiên Sứ ở tại thành Gia Lăng Quan. Trong khoảnh khắc quyết định của trận đấu, hải thần Đường Tam cùng hai vị thần La Sát và Thiên Sứ đã liền dùng ra toàn bộ lực lượng mạnh nhất của mình để kết liễu đối thủ. Với Thiên Nhật Tuyết, nàng cũng bạo tạc, thế nhưng thứ mà nàng phá vỡ lại chính là bộ thiên sứ thần trang trên người mình. Còn Đường Tam, trong một đòn mạnh mẽ nhất tung ra, anh ấy liền thi triển Tạc Hoàn, áo nghĩa của Đại Tu Di Chùy quán trú sức mạnh vào trong tam xoa kích. Thế nhưng, không chỉ bạo tạc vài hồn hoàn như lúc trước nữa, trong khoảnh khắc này đây, Đường Tam bạo tạc cùng lúc tới 10 cái hồn hoàn. Mặc dù lúc đó không biết Đường Tam đã bạo tạc những hồn hoàn nào, thế nhưng phải biết rằng hồn hoàn trên Hạo Thiên Chùy của Đường Tam lúc này đã là 8 cái 10 vạn năm và một hồn hoàn là thần cấp. Còn hồn hoàn trên Lam Ngân Thảo nó cũng có tới 9 cái hồn hoàn 10 vạn năm. Thêm vào đó, Đường Tam còn có một hồn hoàn thần cấp do thần vị tạo thành. Có thể nói, cho dù Đường Tam lựa chọn hồn hoàn trên Lam Ngân Thảo hay Hạo Thiên Chùy cùng hồn hoàn thần cấp màu lam kim để bạo tạc, tất cả đều sinh ra lực lượng vô cùng khủng bố. Cũng bởi vậy, khi Đường Tam bạo tạc toàn bộ 10 hồn hoàn, thậm chí trời đất theo đó cũng phải chấn động kịch liệt. Và cuối cùng, sau khi bạo tạc 10 hồn hoàn, Đường Tam liền ngưng tụ toàn bộ sức mạnh vào bên trong tam gia kích. Lúc thi triển, Đường Tam còn đồng thời vận dụng Hoàng Kim Thập Tam Kích 13 thức hợp nhất, sau đó đánh thẳng về phía đối thủ của mình. Bởi vậy, đón nhận một kích toàn lực này, cho dù là Thiên Nhật Tuyết dùng ra toàn lực cũng không thể đỡ nổi. Chẳng những công kích của nàng bị phá vỡ, cánh tay của nàng sau đó còn bị công kích của Đường Tam làm cho biến mất. Cũng vì vậy, sau một kích bị Đường Tam đánh trúng, nàng liền rơi vào hôn mê. Có thể nói, một kích bạo tạc 10 hồn hoàn này của Đường Tam, cho dù là lực lượng là thần cấp của Bỉ Bỉ Đông hay Thiên Nhật Tuyết cũng chịu thua. Thế nhưng đáng tiếc, lực lượng của hải thần chỉ có hạn, đồng thời cân hai thần còn đánh bại được một vị thần đã là hết sức của Đường Tam rồi. Bởi vậy sau một đòn này, Đường Tam đã không còn sức nữa, anh ấy chỉ đành lặng nhìn Bỉ Bỉ Đông lao tới truy sát mình mà thôi. Mặc dù vậy, Đường Hạo lại không đành lòng nhìn Đường Tam bỏ mạng dưới tay Bỉ Bỉ Đông. Bởi vậy, sau khi Đường Tam bạo tạc 10 hồn hoàn, Đường Hạo cũng liền bạo tạc 9 hồn hoàn của mình, sau đó ngưng tụ toàn bộ sức mạnh vào bên trong Hạo Thiên Chùy và đánh ra một kích mạnh nhất thẳng về phía Bỉ Bỉ Đông để cứu con trai. Có thể nói, một kích này của Đường Hạo lực lượng đã đạt tới thần cấp, thế nhưng đáng tiếc, ông không phải một vị thần để có thể đủ sức mạnh đánh bại La Sát Thần. Một kích này của Đường Hạo chỉ có thể làm Bỉ Bỉ Đông phân tâm, tạo cơ hội cho Đường Tam chạy thoát mà thôi. Bởi vậy, ngay khi ngăn cản một đòn toàn lực của Đường Hạo, Bỉ Bỉ Đông đã liền thành công lấy mạng Đường Tam và cắt đứt sinh mệnh của anh ấy. Có thể nói, sự thể hiện của Đường Hạo cùng Đường Tam đã là hết sức mình rồi. Tuy nhiên, nếu như trong khoảnh khắc bạo tạc 10 hồn hoàn, Đường Tam quán trú sức mạnh vào Hạo Thiên Chùy, có lẽ Thiên Nhật Tuyết đã bị thương nặng hơn rất nhiều. Mặc dù vậy, hai cha con đã rất cố gắng, nhất là với Đường Tam, anh ấy đã tung ra toàn bộ sức mạnh của mình mặc cho đau đớn. Và sau trận đấu, mặc dù Đường Tam vẫn bỏ mạng, thế nhưng ánh hào quang mà anh mang đến tại thành Gia Lăng Quan thì mãi không phai nhòa. Còn Đường Hạo, mặc dù không cứu được con trai, tuy nhiên ông đã chiến đấu hết mình, bởi vậy ông cũng không có gì phải hổ thẹn. Có thể nói, trận đấu này cho dù sức mạnh thua thiệt hơn, thế nhưng hai cha con Đường Hạo vẫn làm cho cả đại lục khiếp sợ đúng không các bạn? Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.